Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh YouTube của Forbisal Academy. Mình là Nguyên và hiện tại mình đang là trainer tại trung tâm Forbisal Academy. Hiện tại thì mình đang dạy các khóa basic tại trung tâm và khóa học này sẽ dành cho các bạn chưa biết gì về 3D Max, cho nên là tụi mình sẽ chủ yếu là hướng dẫn về workflow cũng như là cách để các bạn render ra những bức hình như thế này. Thì trong quá trình dạy mình thấy là có nhiều bạn sẽ còn khá bỡ ngỡ hoặc là gặp những khó khăn trong vấn đề đặc biệt là về dựng hình modeling. Chính vì lý do này nên tụi mình đã làm series về basic modeling để có thể hỗ trợ cho các bạn mới có thể có những kiến thức nhiều hơn về dựng hình cũng như là giới thiệu phần mềm 3D Max đến nhiều người hơn. Thì trong video đầu tiên này mình sẽ giới thiệu cho các bạn những nội dung cơ bản nhất về 3D Max, đó là giới thiệu về giao diện vùng nhìn, viewport, comment panel cũng như là toolbar của 3D Max, cũng như là giới thiệu cho các bạn một lệnh, đó là lệnh copy hay còn gọi là launch option. Mục đích của video này là để giới thiệu cho các bạn mới làm quen với phần mềm 3D Max, cho nên nếu mà bạn nào đã biết rồi thì các bạn có thể skip qua, hoặc là các bạn có thể xem video này để có thể tự ôn tập lại kiến thức nhé. Và bây giờ mình hãy cùng bắt đầu với nội dung video nhé. Bây giờ thì mình sẽ mở 3D Max lên và bắt đầu với phần đầu tiên là viewport. Viewport đó là khu vực mà những gì các bạn vẽ hay tạo ra sẽ được hiển thị trên vùng nhìn này. Hiện tại mình đang có layout là 4 vùng nhìn ở đây và mỗi vùng nhìn sẽ thể hiện một góc nhìn khác nhau của object. Nhìn vào góc trái thì mình sẽ có tên gọi của các vùng nhìn và mình sẽ có những vùng nhìn lần lượt là perspective, orthographic, top, bottom, front, back, left và right. Trong đó thì hai vùng nhìn đầu tiên đó là perspective và orthographic sẽ là hai vùng nhìn 3D, tức là mình sẽ có thể thấy hết cái góc cạnh của object khi ở trên vùng nhìn này. Còn các vùng nhìn còn lại sẽ là vùng nhìn 2D, tức là các bạn sẽ thấy được một phần của object. Sau khi các bạn làm quen thì mình có thể sử dụng phím tắt để chuyển đổi vùng nhìn cho tiết kiệm thời gian. Bên cạnh cái tên gọi vùng nhìn chính thì chính là các phím tắt, ví dụ như là perspective sẽ là T, top là T. Bên cạnh tên gọi vùng nhìn thì chúng ta sẽ có chế độ hiển thị. Có 3 chế độ hiển thị mà mình sẽ hay dùng nhiều nhất, đó là Default Shading, dùng để hiển thị map texture khi mà mình làm vật liệu. Thứ hai là Glare để xem hình khối khi đặt camera. Và thứ ba là Wireframe Override để có thể nhìn xuyên qua vật thể. Ngoài chế độ hiển thị thì sẽ có một việc mình cần lưu ý nữa trong viewport, đó là cách mà chúng ta di chuyển trong viewport như thế nào. Thì chúng ta sẽ có tổng cộng là 3 thao tác chính. Đầu tiên là pen, chúng ta sẽ đè nút cuộn chuột và song song với đó thì mình sẽ rê chuột lên xuống hoặc là qua lại. Thứ hai đó là zoom in và zoom out, mình có thể lăn cuộn chuột để phóng to hoặc là thu nhỏ vùng nhìn. Và thứ ba là rotate, mình có thể giữ phím Alt trên bàn phím kết hợp với việc bend chuột và chúng ta có thể quan sát được cái góc cạnh cho vật thể của mình. Hiện tại thì mình chỉ đang làm việc trên một vùng nhìn duy nhất, còn 3 vùng nhìn còn lại thì mình không tương tác với nó và khá là chiếm diện tích của mình. Nên để mở vùng nhìn này to hơn cho dễ thao tác thì các bạn có thể bấm vào biểu tượng này hoặc là bấm phím tắt là Alt cộng W. Kết hợp với việc chuyển đổi tên gọi vùng nhìn hoặc là nhấn phím tắt mà mình có thể chuyển đổi nhanh sang vùng nhìn phù hợp. Để quay lại giao diện 4 vùng nhìn thì mình chỉ cần bấm lại biểu tượng lúc nãy hoặc là bấm Alt W một lần nữa. Như vậy thì mình đã giới thiệu xong cho các bạn phần đầu tiên, viewport. Bây giờ mình sẽ chuyển sang phần thứ hai, đó là thanh comment panel. Bên phía góc phải màn hình của mình chính là giao diện của thanh comment panel. Và để tạo ra một đối tượng nào đó thì các bạn sẽ bấm vào dấu cộng Create ở đây. Và bên dưới sẽ là các đối tượng mà 3D Max cho phép mình tạo ra. 4 đối tượng đó lần lượt sẽ là Geometry, tức là các khối 3D, Shape, các đối tượng 2D, Light, ánh sáng và cuối cùng là Camera. Và trong video này thì mình sẽ sử dụng đối tượng đầu tiên Geometry để demo cho các bạn ha. Để tạo ra thì đầu tiên mình cũng bấm dấu cộng Create và mình chọn vào Box, rê chuột vào viewport, click và kéo thả như thế này. Như vậy thì mình đã tạo ra được đối tượng 3D đầu tiên. Sau khi tạo xong thì mình sẽ bấm chuột phải để thoát lệnh. Mình sẽ lặp lại thao tác này cho những object khác để các bạn làm quen với các khối còn lại ha.
kết hợp với pen zoom in zoom out thì mình có thể quan sát được góc cạnh của các object mà mình vừa tạo ra ở đây. Tiếp đến thì mình sẽ sang tab Modify. Đối với bất kỳ object nào mà các bạn muốn điều chỉnh về thông số thì các bạn cũng sẽ đều vào tab Modify này. Quay trở lại với khối box thì các bạn sẽ để ý rằng đằng sau các thông số Length, Width và Height thì mình sẽ còn có đơn vị. Để setup đơn vị thì các bạn sẽ vào trong Customize và chọn mục Unit Setup. Ở mục Display Unit Scale chúng ta sẽ chọn hệ đo lường là Metric và thay đổi đơn vị để phù hợp với đối tượng mà mọi người đang vẽ. Thì mình sẽ có thể điều chỉnh kích thước của khối box tại đây. Bây giờ thì mình sẽ đến với phần Modify List. Ở đây thì mình sẽ gắn trước một Modify List tên là Ben để cho mọi người xem công dụng của Modify List là như thế nào ha. Thì thông thường chúng ta sẽ hiểu Modify List ấy, nó được dùng để biến đổi những hình khối cơ bản mà chúng ta đang có thành những hình khối phức tạp hơn. Và ở đây với Modify List là Ben thì chúng ta sẽ có thể bẻ cong được khối box mà mình đang có. Mình sẽ sử dụng thêm một Modify List khác nữa tên là Twist, và Twist sẽ cho phép chúng ta xoắn model của mình lại. Đến một chủ đề phù hợp thì chúng ta sẽ có video cụ thể về những Modify List này nhé. Quay trở lại với tab Parameter. Thì như lúc nãy mình có đề cập thì ở phần này mình sẽ có thể điều chỉnh được các kích thước của khối box như là Length, Width hay là Height. Ngoài ra thì ở đây mình cũng có một thông số đó là Segment. Thì để giải thích Segment là gì thì bây giờ mình sẽ điều chỉnh thông số Segment này thành 1. Sau đó thì mình sẽ áp lệnh Ben một lần nữa. Lúc này các bạn sẽ thấy là khối box của mình sẽ chỉ bị nghiêng chứ không được bẻ cong như lúc nãy. Thì ở đây Segment sẽ có nhiệm vụ như là những cái phần khớp của khối box, và càng nhiều khớp thì khối box của mình nó sẽ có độ cong càng mượt mà hơn. Và bây giờ thì mình sẽ đi đến nội dung thứ ba, đó là thanh công cụ Toolbar. Thì Toolbar sẽ bao gồm một loạt cái icon nằm ở góc trên cùng màn hình làm việc của mình ở đây. Phần đầu tiên mình sẽ hướng dẫn cho các bạn trên thanh Toolbar đó là Save File, phím tắt là Ctrl+S để lưu file max mà mình đang làm. Ngoài ra thì mình còn có Save Selected để lưu cụ thể một đối tượng nào đó được chọn. Và mình sẽ có một cách lưu thứ ba, đó là Archive File. Thì Archive dùng để lưu project mà mình đang làm thành một file .zip, bao gồm cả file max và các texture vật liệu mà mình đang làm. Khi chuyển từ máy này sang máy khác thì các bạn sẽ cần lưu ở chế độ này để khi mà render ra file hình của mình sẽ không bị mất mát nha. Rồi tiếp theo mình sẽ có Group. Group sẽ giúp mình nhóm các đối tượng lại. Ví dụ như là mình sẽ có những món đồ decor ở đây và mình muốn group tất cả lại để mình có thể di chuyển chúng chung với nhau. Và để làm được điều này thì mình sẽ chọn cả 3 object bằng cách giữ Ctrl khi chọn. Sau đó thì mình sẽ bấm vào Group để nhóm chúng lại và đặt tên cho Group. Các bạn lưu ý là khi object ở trong Group thì chúng ta sẽ không có thông số nào để điều chỉnh trong phần Modify cả. Vì lúc này 3ds Max sẽ không hiểu là mình đang muốn điều chỉnh Modify của object nào. Và nếu mình muốn điều chỉnh cho từng object thì các bạn sẽ có thể vào Group, sau đó Ungroup ra. Lúc này thì mình sẽ có thể điều chỉnh cho từng object trong hình. Tiếp theo thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn các lệnh mà mình thường rất hay dùng trong 3ds Max. Đầu tiên đó là Select Object. Select Object sẽ cho phép mình chọn đối tượng mà mình cần, và chúng ta có thể giữ Ctrl để chọn thêm đối tượng và giữ Alternate để không chọn một đối tượng nào đó.
Sau đó chuyển sang bên tay phải thì mình sẽ có một icon mũi tên 4 chiều tên là Select and Move. Select and Move cho phép mình di chuyển và sắp xếp những object trong không gian của mình. Đây sẽ là một lệnh mà mình dùng rất là nhiều khi sử dụng 3ds Max, cho nên các bạn nhớ luyện tập để thành thục ha. Với Select and Move thì các bạn để ý giúp mình đến icon mũi tên và màu sắc của chúng khi mà mình rê chuột vào một object. Chúng ta sẽ có hệ trục tọa độ là X, Y và Z. Trục Z sẽ là trục dọc thể hiện cho cao độ, còn X, Y sẽ là hai trục ngang. Và khi các bạn rê chuột vào trục tọa độ nào thì các bạn sẽ thấy mũi tên của trục đó biến thành màu vàng, và mình sẽ chỉ có thể di chuyển object theo trục đó thôi. Mình sẽ không thể di chuyển theo các trục còn lại. Còn nếu như mà mình muốn di chuyển theo cả ba phương thì mình sẽ bấm vào icon hình vuông ở đây, và các bạn có thể tự do di chuyển theo cả ba trục. Bên cạnh Select and Move thì chúng ta sẽ có Select and Rotate, cho phép chúng ta xoay được object. Và mình cũng sẽ có 3 hệ trục tọa độ X, Y, Z để xoay. Và cuối cùng thì mình sẽ có Scale để thay đổi về độ to nhỏ của object. Chúng ta sẽ có 3 hệ trục X, Y, Z để scale theo phương mà mình muốn. Nhưng mà thông thường thì mình sẽ bấm vào giữa để scale cho cả 3 trục như thế này. Và mục đích là để không thay đổi tỷ lệ hình khối của chúng. Ngoài ra thì mình cũng có thể di chuyển object của mình theo một cái khoảng cách cố định bằng cách click vào Select and Move. Ở bên dưới thì mình sẽ có những cái thông số theo từng trục, và mình có thể điền thông số cụ thể vào để object của mình có thể thay đổi theo một khoảng cách nhất định. Ở Select and Rotate thì mình cũng có thể bấm chọn vào object và điền thông số góc xoay cụ thể tại đây. Và cuối cùng thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn lệnh Copy Object, hay còn gọi là Long Option. Trước tiên thì mình sẽ tạo ra một cái ấm trà tuyệt bọt như thế này. Và chúng ta sẽ chọn Select and Move và chọn một trục mà mình muốn copy object. Sau đó thì chúng ta sẽ nhấn giữ Shift và kéo chuột theo trục đó. Và khi thả chuột ra thì mình sẽ có một bảng tên là Clone Option. Ở đây mình sẽ có 3 lựa chọn, nhưng mà mình chỉ cần quan tâm đến Copy và Instant là được. Với Copy thì Modify của hai object này sẽ được tách rời nhau. Nếu mà các bạn chỉnh object vừa được copy thì nó sẽ không ảnh hưởng đến model gốc của mình. Còn với Instant thì khi mà mình load object ra thì các thông số đều sẽ được link với nhau, và khi mình thay đổi kích thước hoặc là gán Modify List vào object vừa được tạo thì object bắt đầu cũng sẽ thay đổi theo. Lệnh clone này sẽ được dùng khá là nhiều trong quá trình dựng hình, như là các bạn muốn làm hàng rào hoặc là những cái ghế trong phòng họp thì mình đều dùng lệnh copy này để tạo ra các object giống nhau, tiết kiệm thời gian cho mình. Trong video lần này thì nội dung sẽ kết thúc tại đây, và video sau thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn cho các bạn các lệnh khác như là lệnh bắt điểm Snap, lệnh so hàng Align, hay là cách mà mình merge model vào trong file của mình. Nếu các bạn thích video này thì hãy like, share và subscribe cho tụi mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video sau.